Giá vàng hôm nay 25 tháng 11, giá vàng trong nước đảo chiều tăng nhẹ. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay 25 tháng 11 đảo chiều tăng nhẹ. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,6 triệu đồng lượng mua vào và 67,62 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,5 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,6 triệu đồng lượng mua vào và 67,62 triệu đồng lượng bán ra. Vàng phú quý SJC đang mua vào mức 66,6 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,5 triệu đồng lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang duy trì chênh lệch mua và bán ra khoảng 1 triệu đồng trên lượng. Với giá vàng trong nước đảo chiều tăng nhẹ và giá vàng thế giới niêm yết tại Kiko ở mức 1.755,6 USD trên ounce tương đương gần 52,6 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí, chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện khoảng 15 triệu đồng trên lượng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 25 tháng 11 tiếp đà tăng nhẹ với giá vàng giao ngay tăng 4,5 đô la Mỹ lên mức 1.755,6 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.755,1 đô la Mỹ trên ounce, tăng 9,5 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Thị trường kim loại quý thế giới tiếp tục được hưởng lợi sau khi biên bản cuộc họp tháng 11 của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cho thấy khả năng cơ quan này sẽ làm chậm quá trình thắt chặt chính sách tiền tệ tích cực của mình. Mặc dù vàng tăng giá khi kỳ vọng của thị trường thay đổi và lo ngại về suy thoái kinh tế toàn cầu gia tăng, nhưng nhiều nhà phân tích cho rằng họ không mong đợi bất kỳ động thái đáng kể nào trong thời gian tới. Trong tuần này, vàng đã quay trở lại mức trên 1.750 USD trên ounce vào thứ Tư sau khi Fed công bố biên bản cuộc họp báo hiệu sẽ làm chậm tốc độ tăng lãi suất bắt đầu vào tháng 12. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng thị trường đã định giá ở mức 50 điểm cơ bản trước khi biên bản được công bố, trong khi vàng có vẻ sẽ kết thúc tuần trên mức vững chắc. Một số nhà phân tích đã lưu ý rằng vẫn còn thiếu tâm lý lạc quan để đẩy giá lên cao hơn. Chiến lược gia Manish Jaradi tại Daily X cho biết trong một lưu ý rằng mặc dù việc đẩy giá kim loại quý lên trên 1.730 USD trên ounce đã phá vỡ xu hướng giảm kéo dài trong tháng của nó, nhưng nó vẫn chưa tạo ra đủ động lực để vượt qua ngưỡng kháng cự 1.800 đô la Mỹ trên ounce. Chuyên gia này nói rằng các động lực ngắn hạn chỉ ra một kịch bản đi ngang. Vẫn chưa rõ liệu sự phục hồi trong tháng này là dấu hiệu báo trước cho một sự đảo ngược của xu hướng giảm hay một đợt phục hồi điều chỉnh do mức giảm mạnh trong năm nay. Người đứng đầu chiến lược hàng hóa Ole Hansen tại ngân hàng Saxo cho biết thị trường vàng cần một chất xúc tác mới để phá vỡ ngưỡng kháng cự ban đầu giữa 1.757 đô la Mỹ và 1.765 đô la Mỹ. Trong khi đó, trong một báo cáo mới đây, trưởng bộ phận phân tích HUVK Robert tại QUANT Insight nói rằng kim loại quý được định giá quá cao khi nhìn vào bối cảnh kinh tế vĩ mô tổng thể. Chuyên gia này cho biết giá vàng được định giá cao hơn 7,4% theo tính toán của công ty này. Ông nói thêm rằng với môi trường vĩ mô hiện tại, giá trị hợp lý của vàng là khoảng 1.614 USD trên ounce. Vàng đã tăng gần 8% từ mức thấp nhất trong 2 năm vào ngày 3 tháng 11. Roberts nói rằng ông nghi ngờ dòng chảy ngắn hạn từ các quỹ phòng hộ là yếu tố quan trọng nhất đằng sau động thái định giá quá cao của vàng. Ông cho rằng định vị và dòng chảy đã thúc đẩy đợt tăng giá này, chứ không phải các nguyên tắc vĩ mô cơ bản cho dù chúng vẫn là các yếu tố quan trọng. Dữ liệu mới nhất từ Ủy ban Giao dịch Hàng hóa Tương lai cũng cho thấy đà phục hồi của vàng chủ yếu được thúc đẩy bởi hoạt động bù đắp ngắn hạn. Dữ liệu cho thấy các nhà quản lý tiền đã mua 5 triệu ounce vàng trong 2 tuần qua để bù vào các vị thế bán khống của họ.